trả lại anh những ngày em chưa đến. Và khi anh ra đi, em sẽ nhận ra không ai thương ai như em đã từng thương. Mọi người có muốn nghe bài gì không? Mệt quá trời luôn. Mọi người ơi, mọi người à, anh Trung đang đi công tác ở đâu vậy anh Trung? Hello anh Huy, hello cả nhà tôi. Em hát bài cho anh bài Chúc Bé Ngủ Ngon nhá. Em mở bài Chúc Bé Ngủ Ngon nhá. Thì sao vậy? Anh Thắng thấy em trên này có khác không? Ngày trường gió ở nơi đó có nhớ em không? Em vẫn thừa một chiếc chìa khóa cho một ngày em đến mở lòng. Em chúc chúc anh ăn đi lát ngủ ngon nha. Thank you anh ăn đi. See you tomorrow. Em cảm ơn anh nhớ. Thank you anh. Hôm nay anh. Anh Thắng ơi, anh Thắng. Ngày trời gió ở nơi đó có nhớ em không? Em vẫn thừa một chiếc chìa khóa chờ một ngày anh đến mở lòng. Em biết anh không thích dính số, chúc anh ngủ ngon bằng icon. Thủ đô đang trong mùa lá úa nên cùng em vô Sài Gòn. Dù anh coi đây là điều nhảm nhí thì em vẫn sẽ đến thế cả năm. Nếu anh còn thấy sợ bóng tối, em sẽ đưa anh cả ánh trăng rằm. Đêm nằm nghe tim thương nhớ, mịn mỉm cười lẩm bẩm câu thơ. Yêu anh đâu phải là cái cớ một chàng rapper bỏ kẻ dại thơ. Bạn em nói con gái toàn đứa giả dối, suốt ngày thì lại nhả lời lừa mật thôi. Còn riêng em xin nhận hết mọi lầm lỗi, vì tim em cảm anh cảm thấy chật rồi. Gửi lời yêu của em vào môi sáng mai, hôn nhẹ. Nếu em còn đang lạc lõng cái lạnh đầu đông, em nguyện lòng khoảng trời rộng, rang đôi tay ôm em vào lòng. Và anh có biết say Sài Gòn đổ nắng, Đà Nẵng thì vẫn cả ngày đổ mưa, Hà Nội thì đang chờ gió, mà sao em còn chưa đổ em nữa. Hoa hồng thì có màu đỏ, violet thì mãi màu xanh. Cả đàn trâu chả thèm ăn cỏ vì suốt ngày nằm nghe em cai anh. Hà Nội and you, Hà Nội and you, Hà Nội and you. Em nói yêu anh với mỗi buổi chiều. Ê, Hà Nội and you, Hà Nội and you, Hà Nội and you. Nhắn với thủ đô lại nhớ anh nhiều. Hey, hello anh Cody, hello anh Thạch, hello mọi người. Ngày này em rap hay không? Em là rapper nhá, rapper đến từ chợ mơ. Hello cả nhà tôi, đã có lông lách đâu? Tóc không có lông lách em cạo rồi. Còn anh thì sẽ không được khống vì anh nguyên đen vâu. Hello DZ ạ. Quang mây, ngày đẹp nhất. Mang cả con tim vào rap, gửi cho em liệu có bất ngờ. 3 giờ dường như anh đi ngủ vì ở trong mơ của em đứng chờ. Nhưng em có biết nay Sài Gòn đổ nắng, Đà Nẵng thì cả ngày đổ mưa, Hà Nội thì đang trở gió, mà sao em còn chưa đổ anh nữa. Hoa hồng thì có màu đỏ, violet thì mãi màu xanh. Cả đàn trâu chẳng thèm ăn cỏ vì suốt ngày nằm nghe em gai anh. Yêu mà không kết quả thì sao chúng ta lại có trái tim. Đôi mắt em như một đại dương khiến con tim anh vĩnh viễn đắm chìm. Ngước nhìn hoàng hôn buông xuống, sao bên em là ánh bình minh. Chẳng cần phải hỏi dương trên tường thì anh vẫn nói em đẹp nhất hành tinh. Anh chưa bao giờ sợ nắng cháy vì vẫn chắm tay tìm một chất kích thích. Anh ngẩn ngơ suốt cả tháng ngày. Hello mọi người nhớ. Hello Gigi, hello anh Min. Hà Nội and you, Hà Nội and you, Hà Nội and you. Em nói yêu anh cứ mỗi buổi chiều. Ê, Hà Nội and you. Em qua xe quá không vào thăm công chúa. Hôm qua bị úp sò sắp chết luôn anh Thạch. Hôm qua bị úp sò gần chết luôn. Em đã từng yêu chưa? Thơm lắm, em xịt nước hoa rồi á. Anh Thắng nghe em hát có hay không? Anh Thắng follow em chưa anh Thắng rồi? Hello cả nhà tôi. Hello anh Lương.
một câu nói. Anh Hello anh Thuận, long time no see. Hello oppa. Anh ơi, của anh, mic của anh bị làm sao ấy, khó nghe lắm. Nó bị sứt. Ồ, gặp hot boy rồi mọi người. Hello anh The Deep. Hello anh Lính Văn Tỉ, hello cả nhà tôi nhá. Của anh nó bị sứt. Người yêu ơi, có mềm đó heo khô. Anh trời, anh lúc lùm đúng không? Bên kia hơi hơn. Hello cả nhà bên anh Thuận nha. Xin chúc cả nhà bên anh Thuận buổi chiều vui vẻ. Cả nhà đi qua có thể cho idol mới xin một follow được không ạ? Thank you mọi người. Được chưa anh? Được chưa? Thank you anh The Deep. Không có nghe được luôn ấy, anh bỏ sao cả coi thì không có nghe được luôn ấy. Nó bị sao á? Dĩ nhiên là vui rồi, phải vui chứ anh. Chơi kèo gì anh? Hôm nay anh qua thăm em, anh muốn chơi kèo gì nào? Đó, mọi người có nghe thấy là anh thì khó nghe không? Hay là do một mình em nghe thôi? Mọi người có nghe thấy anh thì nói khó nghe không ta? Mọi người nghe bình thường hay khó nghe? Em là em khó nghe đó, em không nghe thấy luôn đó, nghe nó sực luôn đó. Ờ, không hiểu luôn đó. Hello anh Hương. Em nghe bình thường á, anh đợi em một chút xíu nha, anh giữ máy đấy đợi em một chút xíu. Ok, anh thôi anh mặc đầm nha. Em đi mọi người. Anh làm đây anh không cứu công chúa à? Anh đi sớm nhở? Anh ơi, anh phải cứu công chúa chứ. Em đi mọi người ơi. Chăm đậu ạ. Hello anh quát được cặp. Hello cool. Em thua hoài luôn á. Em thua nãy trừ luôn á. Mạnh dạn. Help me. Giờ không biết nhà em ai còn đậu không ta? Quên luôn rồi. Ai còn đậu lên cho em xem viên nào? Vay không cho vay nè, nó vay đi không, nó nào để em trả xong được. Trả xong gì đâu.